Sao lại đến sớm vậy? Vô tình thật. Phát tình rồi. Phó Diễn Châu, đưa tôi đến bệnh viện. Thuốc ức chế hết hạn rồi. Không được, anh đã đánh dấu tôi một lần rồi, không thể thêm lần nữa. Cậu là người tôi bỏ 10 triệu tệ cưới về. Đến kỳ phát tình của cậu, dựa vào đâu để người khác chạm vào? Xin anh nhẹ một chút. Tốt nhất là cậu mang thai. Đó là giá trị duy nhất của cậu. Mang thai rồi. Thiếu gia, ngài Ôn Niên nói rằng mình mang thai rồi. Không sao. Nôn vài ngày là ổn. Không. Đừng. Phu nhân, đã bao nhiêu ngày rồi ngài chưa ăn nổi một hạt cơm. Tôi không sao, đừng lo. Tôi đi nấu cháo cho ngài. Ngài ăn một miếng thôi cũng được, chỉ một miếng thôi. Phu nhân, thế này không được. Cơ thể ngài không chịu nổi, đứa bé cũng không chịu nổi. Vì đứa bé, nhất định phải ăn. Xin lỗi. Tôi vô dụng quá. Phu nhân, tôi múc cho ngài một bát nóng khác. Tôi chảy máu rồi. Đứa bé. Vậy thì đến bệnh viện. Chuyện thế này không cần báo với tôi. Tất cả chỉ số đều thấp. Gần đây cậu có bị alpha cưỡng ép đánh dấu không? Cơ thể Omega không phải làm bằng sắt. Nhất là Omega đã có dấu ấn vĩnh viễn. Không chịu nổi sự dày vò như vậy. Chị dâu, nghe nói anh mang thai rồi. Con của anh Diễn Châu. Anh ấy thật nỡ để anh nằm đây một mình. Chị dâu, anh gầy đi nhiều quá. Anh ấy nhìn mà không đau lòng sao? Mời cậu ra ngoài. Ôn Niên, anh nói xem, nếu bây giờ tôi đánh dấu anh, thứ nhỏ trong bụng anh còn sống được không? Cút. Chỉ đùa thôi mà. Chị dâu đừng căng thẳng. Phải rồi, anh Diễn Châu bảo tôi nhắn với anh. Ngày mai có một buổi dạ tiệc, anh phải tham dự. Dù sao cũng đã mang thai, vẫn phải làm tròn bổn phận của phó phu nhân, đúng không? Tôi vào nhà vệ sinh một lát. Anh ấy thậm chí không quay đầu lại.
Chị dâu, mùi trên người anh thơm thật. Mỗi lần ngửi thấy, tôi đều muốn xé nát rồi nuốt anh xuống. Anh nói xem, nếu anh Diễn Châu thấy anh bị tôi đánh dấu, anh ấy còn cần anh nữa không? Phó Diễn Châu, cứu tôi. Anh Diễn Châu, là vợ anh quyến rũ tôi trước. Ôn Nhiên, cậu khiến tôi ghê tởm thật. Đừng. Đứa bé. Đứa bé còn không? Tạm thời giữ được, nhưng cơ thể cậu đã đến giới hạn. Đây là lần cưỡng ép đánh dấu thứ hai. Sau lần đánh dấu đầu tiên, lại bị đánh dấu thêm lần nữa. Thuốc ức chế hết hạn đúng vào kỳ phát tình. Hắn trực tiếp cắn xuống. 3 ngày trước tôi vừa nói với anh, cậu ấy không thể chịu thêm bất kỳ kích thích nào. Trong 3 ngày, anh lại làm gì cậu ấy? Chỉ nói nặng vài câu, còn định đón một Omega khác về nhà ở. Như vậy có tính là kích thích trong thai kỳ? Omega có dấu ấn vĩnh viễn, cần pheromone của alpha nhất để trấn an. Anh chẳng những không cho, còn mang mùi của Omega khác đến trước mặt cậu ấy. Anh muốn tuyến thể của cậu ấy rối loạn đến chết sao? Omega thiếu pheromone của alpha đã đánh dấu trong thời gian dài, cơ thể sẽ khởi động phản ứng căng thẳng, hệ miễn dịch sụp đổ, nội tiết rối loạn, co thắt tử cung kéo dài, cuối cùng là suy đa tạng. Không phải tai nạn đâu, anh Phó. Chính anh đang từng chút một giết chết cậu ấy. Cứu cậu ấy. Bất kể dùng cách nào cũng phải cứu cậu ấy. Nếu còn lần sau, anh không cần gọi tôi nữa, tôi không đến thu sát đâu. Diễn Châu, anh đến thăm người vợ vô dụng kia rồi à? Máy khử dung sạc 200 giun, tránh ra. Nhịp tim đã hồi phục. Về ngay. Gần đây đừng xuất hiện. Đừng để cậu ấy nhìn thấy. Diễn Châu, anh. Về đi. Phu nhân, ngài cẩn thận. Cảm ơn chú Chu. Là tiên sinh bảo mua. Tiên sinh bảo tôi chuyển từ phòng sách sang. Lúc chuyển bị va vào khung cửa một chút. Anh Phó, cậu ấy vừa được cấp cứu trở về. Mong anh tự biết chừng mực, đừng kích thích cậu ấy nữa. Dùng pheromone của anh trấn an cậu ấy, để cậu ấy bình an vượt qua thai kỳ. Anh thật sự có tình cảm với người vợ vô dụng kia rồi sao? Gần đây đột nhiên quan tâm cậu ấy như vậy.
Nghĩ gì thế? Tôi bỏ 10 triệu tệ cưới cậu ấy về. Ít nhiều cũng phải nghe được một tiếng động chứ. Hơn nữa, cậu ấy mới kết hôn với tôi 2 năm, nếu xảy ra chuyện ở nhà họ Phó, tôi cũng khó ăn nói với ông nội. Phó Diễn Châu, anh đừng quên trước đây đã hứa với tôi điều gì. Anh nói sẽ ly hôn với cậu ấy, hơn nữa tôi cũng mang thai rồi. Tôi cần pheromone của anh chăm sóc. Em mang thai rồi. Em nói gì? Tôi chỉ còn mình anh thôi. Anh không thể đối xử với tôi như vậy. Tiên sinh, phu nhân đã về đến nhà. Tôi sẽ sắp xếp tài xế đưa em về căn hộ. Vậy khi nào anh đón tôi đến nhà họ Phó, đợi cơ thể cậu ấy ổn định. Ôn Nhiên, cậu cứ chờ đấy. Tim thai rất ổn định, chỉ số viêm của tuyến thể cũng đang giảm. Tiếp tục duy trì. Quan trọng nhất vẫn là cảm xúc, không được chịu thêm kích thích. Có thể không tức giận thì đừng tức giận. Nền tảng cơ thể của cậu quá kém, nếu lại chảy máu đến sốc một lần nữa, không ai cứu nổi cậu. Không tệ, tiên sinh bảo tôi hỏi ngài, có món gì đặc biệt muốn ăn không? Không có, không cần phiền. Thay tôi cảm ơn anh ấy. Uống canh chưa? Rồi, rất ngon. Có gì cần thì bảo chú Chu làm. Cậu ấy còn nôn không? Tiên sinh, mấy ngày nay phu nhân chỉ nôn vài lần, đã khá hơn trước nhiều, khẩu vị cũng dần hồi phục. Chú Chu, để cô ấy vào đi. Sở Linh chuyển tới vì thai đã lớn, bên cạnh không có ai chăm sóc cô ấy ở phòng khách tầng dưới. Tôi đã dặn cô ấy không được lên lầu làm phiền cậu. Được. Cô ấy mang thai con của anh nên chăm sóc cô ấy. Em không được lên tầng 2 làm phiền cậu ấy. Cứ yên tâm dưỡng thai ở đây. Có gì cần thì giao cho chú Chu xử lý. Biết rồi. Chị dâu, anh nói xem có trùng hợp không? Ngày dự sinh của chúng ta chỉ cách nhau 1 tháng. Diễn Châu nói đến lúc đó sẽ dành 2 tháng ở bên tôi và đứa bé. Anh đã thuê bảo mẫu sau sinh chưa? Bên tôi là do Diễn Châu đích thân chọn, người tốt nhất ở thủ đô. Chưa thuê, không vội. Cũng đúng. Cơ thể anh không tốt, đến lúc đó có sinh thường được hay không còn chưa biết. Lỡ phải nhập viện sớm thì bảo mẫu cũng chẳng dùng đến. Chú Chu, tôi không sao. Thiếu gia, nếu ngài cảm thấy ấm ức, có thể nói với tiên sinh. Không cần. Cô ấy cũng không nói gì, là tôi tự nghĩ nhiều thôi. Canh rất ngon. Đừng sợ, mẹ không sao. Chị dâu, đừng nấu tổ yến mang đến cho anh. Diễn Châu thấy sắc mặt anh kém, lại tưởng tôi bắt nạt anh. Cảm ơn, tôi không đói. Không đói cũng phải ăn, anh còn đang mang thai. Lần trước anh chảy máu nhập viện, Diễn Châu lo anh xảy ra chuyện lắm. Cơ thể anh cũng yếu quá rồi. Sau này làm sao quản nổi sản nghiệp lớn của nhà họ Phó. Mẹ muốn lặng lẽ đưa con rời khỏi nơi này, được không? Sweet. Đây là bí mật giữa chúng ta. Cố chịu đựng, đừng làm tôi mất mặt. Ôn Nhiên, qua đây ngồi cạnh ta. Ăn nhiều một chút, con gầy quá. Ở nhà họ Phó không ai được để con chịu đói. Ôn Nhiên, thai của con được mấy tháng rồi? Bụng của cô bé Sở Linh còn lớn hơn con nhiều, con phải ăn nhiều hơn. Ăn cơm thì ăn cơm, nói nhiều như vậy làm gì? Xin lỗi, con vào nhà vệ sinh một lát. Diễn Châu, mặc kệ bên ngoài con có bao nhiêu người,
Muốn sinh bao nhiêu đứa, cháu đích tôn nhà họ Phó nhất định phải do chính thất sinh ra, hiểu chưa? Xin chào, cậu không sao chứ? Có cần tôi giúp không? Tôi không sao, cảm ơn. Nôn nghén là bình thường. Tôi tên Cố Niên An, là họ hàng xa của nhà họ Phó. Đi vệ sinh mà lâu vậy? Còn ở đây với người khác, phu nhân Omega của anh đang nôn rất dữ trong nhà vệ sinh. Tôi vừa đi ngang nên đỡ cậu ấy một chút, thay vì đứng đây chất vấn cậu ấy. Anh nên quan tâm xem cậu ấy có cần đến bệnh viện không. Cảm ơn. Sau này đau thì nói, đừng cố chịu. Tiên sinh, tôi, Lão Chu, ở nhà họ Phó 16 năm, chưa từng phản đối bất kỳ quyết định nào của ngài. Nhưng hôm nay tôi phải nói một câu. Phu nhân thật sự quá đáng thương. Ngài ấy mới 22 tuổi, khi mới gả vào, trên mặt vẫn còn chút thịt, cười lên đẹp vô cùng. Ngài nhìn xem bây giờ, gầy chỉ còn da bọc xương. Ngày nào cũng nôn đến chảy máu dạ dày, nửa đêm đau bụng co quắp thành một đống. Vết sẹo sau gáy đến giờ vẫn chưa lành hẳn. Ngài để cô Sở chuyển vào, phu nhân cũng không nói một lời khó nghe. Tiên sinh, tôi không cầu ngài đối xử tốt với phu nhân bao nhiêu, nhưng xin ngài đừng tiếp tục đâm dao vào người ngài ấy nữa. Ngài ấy không chịu nổi, thật sự không chịu nổi. Cháo nấu xong thì cho thêm táo đỏ, cậu ấy thiếu máu. Chú Chu, phiền chú cắm hoa vào bình. Anh Cố, sao anh lại đến? Tiện đường thôi, hiệu sách vừa nhập vài tập thơ mới. Tôi nghĩ có lẽ cậu sẽ thích, nên mang đến thăm cậu. Câu này viết hay thật. Yên lặng như không khí, trong suốt như ánh sáng, nói về một người bầu bạn rất lặng lẽ. Người ấy sẽ không làm phiền cậu, nhưng khi cậu cần, nhất định sẽ ở bên. Anh Cố, anh không thấy mình đến hơi thường xuyên sao? Ôn Nhiên một mình dưỡng thai ở nhà khó tránh buồn chán. Tôi vừa hay rảnh, nên đến nói chuyện với cậu ấy nhiều hơn. Cậu ấy có tôi ở bên, sau này không cần phiền anh Cố bận tâm. Anh Phó, tôi thừa nhận tôi có thiện cảm với Ôn Nhiên. Cậu ấy rất lương thiện, cũng rất kiên cường, xứng đáng được đối xử tử tế. Nhưng tôi cũng nhìn ra cậu ấy không vui. Dù vậy, sẽ không làm bất cứ chuyện gì khiến cậu ấy khó. Ngược lại là anh Phó, nếu một ngày nào đó anh lại khiến cậu ấy đau lòng, tôi sẽ không chỉ đứng bên cạnh nhìn nữa. Hiệu sách sắp mở rộng, thời gian tới tôi sẽ rất bận, có lẽ ít đến hơn. Ôn Nhiên, cậu xứng đáng được đối xử thật tốt. Có việc thì gọi cho tôi. Chị dâu, cuối cùng anh cũng chịu xuống lầu rồi. Người bạn họ Cố kia của anh, gần đây sao không thấy đến thăm nữa? Thấy anh ta nhiệt tình như vậy, mỗi lần tôi đều ngại không ra chào hỏi. Chị dâu, anh biết khóm rành rành này do ai bảo trồng không? Là tôi. Năm ngoái tôi nói với Diễn Châu rằng mình thích hoa rành rành, anh ấy liền cho người vận chuyển từ phương Nam tới, trồng đầy cả sân. Anh không nhận ra sao? Mùi pheromone của anh giống hệt hoa trong sân này. Anh nói xem, có phải rất trùng hợp không? Chị dâu không khỏe à? Không khỏe thì về nằm đi. Dù sao cơ thể anh vốn không tốt. Phu nhân, tôi đi gọi bác sĩ Thẩm. Không cần, chỉ va phải một chút thôi, không chảy máu, chắc không sao. Chú Chu đừng nói với tiên sinh, anh ấy còn đang đi công tác họp, đừng làm anh ấy phân tâm. Tôi lên nằm một lát là được. Chú rót giúp tôi một cốc nước ấm.
Phu nhân, ngài ăn một chút đi. Chú Chu, tôi buồn ngủ, muốn ngủ sớm. Chú Chu, tôi... Phu nhân. Tiên sinh, phu nhân lại xuất huyết nghiêm trọng. Anh Phó, anh lại làm gì? Tôi chẳng làm gì cả. Cậu ấy thế nào? Vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm. Tử cung lại chảy máu trên diện rộng, nghiêm trọng hơn lần trước. Tôi đã cảnh cáo anh. Cậu ấy không thể chịu thêm bất kỳ kích thích nào. Mấy ngày tiên sinh đi công tác, cô Sở ngày nào cũng đến nói chuyện với phu nhân. Chiều hôm qua, sau khi phu nhân từ vườn trở về, lúc lên cầu thang bị hụt chân, bụng va vào tay vịn. Tôi muốn gọi bác sĩ Thẩm, nhưng phu nhân không cho. Ngài ấy nói không chảy máu, còn dặn đừng làm kinh động tiên sinh. Kết quả tối đến thì tôi hối hận quá. Lẽ ra tôi nên gọi điện sớm hơn. Tôi không nên nghe lời phu nhân. Nếu đưa đến muộn thêm nửa giờ, đừng nói đứa bé, ngay cả cậu ấy tôi cũng không cứu nổi. Cậu ấy không cho chú Chu báo anh không cho gọi bác sĩ, không phải vì cậu ấy ngốc, mà vì sợ làm phiền anh. Đứa bé còn không? Còn, giữ được rồi. Cậu đừng nói chuyện, nhưng cậu nhất định phải phối hợp điều trị. Canh do chú Chu nấu. Canh gà ác có táo đỏ và kỷ tử. Cảm ơn. Cậu đang sợ tôi. Tôi đã cho Sở Linh chuyển đi. Cậu muốn tôi làm gì thì cứ nói. Tôi không muốn anh làm gì cả. Tôi chỉ muốn sinh đứa bé này ra. Sau đó anh thả tôi đi. Thả cậu đi. Cậu là người tôi bỏ 10 triệu tệ mua về. Tuyến thể của cậu có dấu ấn vĩnh viễn của tôi. Trong bụng cậu còn mang con tôi. Cậu muốn đi? Cậu có thể đi đâu? Phó Diễn Châu, xin anh tha cho tôi. Đừng hòng. Xin lỗi, Ôn Nhiên. Ôn Nhiên, xin lỗi. Bất kể Sở Linh đã nói gì với cậu, đều không phải sự thật. Tất cả là lỗi của tôi. Tôi có lỗi với cậu. Mẹ chịu được. Con cũng phải cố gắng. Không khỏe thì nói. Còn đau không? Đỡ rồi. Chị dâu, chuyện lần trước là lỗi của tôi. Tôi thật sự chỉ đùa thôi. Không ngờ lại khiến anh phải nhập viện. Tôi đặc biệt đến xin lỗi anh. Giang Ngọc Đoạt, đây là lần cuối tôi cảnh cáo cậu. Cậu còn dám đến gần cậu ấy một lần nữa,
Tôi sẽ khiến cậu không thể sống nổi ở thủ đô. Cút ngay. Đừng để tôi nhìn thấy cậu nữa. Anh Diễn Châu đừng giận. Tôi đi ngay. Anh. Phó Diễn Châu, ra đây. Có gì thì nói. Phó Diễn Châu, cú đấm này là tôi đánh thay Ôn Nhiên. Lần trước tôi đã nói, nếu anh còn khiến cậu ấy đau lòng, tôi sẽ không chỉ đứng nhìn. Tôi nói thật với anh, tôi thích Ôn Nhiên. Từ lần đầu gặp cậu ấy ở tiệc mừng thọ, tôi đã thích rồi. Cậu ấy là người lương thiện và kiên cường nhất, cũng khiến người ta đau lòng nhất mà tôi từng gặp, nhưng cậu ấy không thích tôi. Ngay từ đầu tôi đã biết, vì thế tôi đến tìm anh không phải để tranh giành cậu ấy. Tôi chỉ muốn nói, nếu anh còn chút lương tâm, thì hãy làm một trong hai việc, hoặc đối xử tốt với cậu ấy, tốt hơn trước, tốt hơn cả hiện tại, hoặc thả cậu ấy đi, ký thỏa thuận ly hôn, để cậu ấy xóa dấu ấn với anh. Nếu cậu ấy đồng ý, tôi sẽ đưa cậu ấy đi. Anh nói lại lần nữa. Tôi nói, nếu anh không thể đối xử tốt với cậu ấy, thì hãy thả cậu ấy đi. Tôi sẽ đưa cậu ấy đi. Cố Nhiên An, tránh xa Ôn Nhiên. Cậu ấy là người của tôi, sau gáy cậu ấy là dấu ấn của tôi, trong bụng cậu ấy là con tôi sẽ không ly hôn, cũng không thả cậu ấy đi. Anh còn dám có ý đồ với cậu ấy, hiệu sách của anh đừng mong tiếp tục mở ở thủ đô. Uy hiếp tôi sao, Phó Diễn Châu? Chẳng phải anh chỉ có vài đồng tiền thối thôi sao, liền cho rằng mình có thể muốn làm gì thì làm. Còn lần sau, tôi vẫn sẽ đánh anh. Tôi sẽ không tùy tiện đến làm phiền cậu ấy, không phải vì lời đe dọa của anh, mà vì cơ thể cậu ấy không tốt, tôi không muốn khiến cậu ấy khó xử. Nhưng Phó Diễn Châu, anh nhớ kỹ, tôi sẽ không dễ dàng từ bỏ. Tốt nhất anh nên đối xử tốt với cậu ấy. Anh Phó, ra ngoài một lát. Không phải chuyện của Ôn Nhiên, là thứ anh bảo tôi điều tra. Sau lần Ôn Nhiên xuất huyết, anh bảo tôi điều tra lại. Tôi đã dùng một số thủ đoạn không chính quy, lấy được mẫu ADN của Giang Ngọc Đoạt. Đây là hai báo cáo đối chiếu ADN. Một bản là của anh và thai nhi trong bụng Sở Linh, bản còn lại là của Giang Ngọc Đoạt và cùng thai nhi đó. Lý do tôi nghĩ đến việc kiểm tra Giang Ngọc Đoạt là vì trong đợt khám sức khỏe định kỳ của nhà họ Phó trước đây, tài liệu do người của ông cụ gửi đến lại có cả Giang Ngọc Đoạt. Kết quả đối chiếu ADN từ nước ối cho thấy anh là cha ruột của đứa bé. Đó là kết luận của báo cáo đầu tiên. Nhưng độ tương hợp ADN giữa Giang Ngọc Đoạt và thai nhi cũng đạt tiêu chuẩn xác nhận quan hệ cha con. Cả anh và hắn đều có thể được xác định là cha ruột. Trong y học, tình huống này chỉ có một cách giải thích. Giang Ngọc Đoạt và anh là họ hàng gần. Kiểu gen của hai người rất giống nhau. Tính ngược từ thời gian thụ thai, khoảng thời gian Sở Linh mang thai, đúng lúc anh đi công tác châu Âu 2 tuần, không có mặt ở thủ đô. Còn Giang Ngọc Đoạt khi đó ở đây, đứa bé này có xác suất hơn 99% là con của Giang Ngọc Đoạt. Đây là lý do trước đó, khi anh cho người điều tra Sở Linh không phát hiện điều gì, bởi họ chỉ đối chiếu anh với thai nhi. Không ai nghĩ đến việc lấy mẫu của Giang Ngọc Đoạt để so sánh. Giang Ngọc Đoạt có thể là con của cha anh, cùng cha khác mẹ. Hai người là anh em ruột. Tạm thời không được nói chuyện này với bất kỳ ai, nhất là Ôn Nhiên.
Đứa bé trong bụng em là con của ai? Anh đùa gì vậy? Đương nhiên là con anh. Chẳng phải anh đã kiểm tra rồi sao? Đúng, tôi đã kiểm tra. Nhưng tôi chỉ kiểm tra tôi và đứa bé, không kiểm tra Giang Ngọc Đoạt. Tôi càng không biết hắn có quan hệ huyết thống với tôi. Em đã biết từ lâu, đúng không? Đúng, là con của Giang Ngọc Đoạt, là hắn cưỡng ép tôi. Sau đó tôi phát hiện có thai. Tính lại ngày tháng, thời gian ấy anh không có mặt, nhưng tôi không còn lựa chọn nào khác. Giang Ngọc Đoạt nói hắn cũng là người nhà họ Phó, nhưng thân phận không thể công khai, anh tuyệt đối không thể phát hiện. Hắn là đứa con riêng không được nhà họ Phó thừa nhận. Nếu tôi nói đứa bé là của hắn, tôi sẽ chẳng nhận được gì. Nhưng nếu là của anh là người thừa kế nhà họ Phó, không thể bỏ mặc. Anh muốn đánh tôi? Phó Diễn Châu, tôi có lỗi gì chứ? Tôi chỉ làm điều mà đàn ông các anh thích làm nhất, phạm lỗi mà đàn ông khắp thiên hạ đều phạm. Dựa vào đâu các anh có thể trăng hoa, còn tôi phải một lòng một dạ. Nói cho cùng, dù đứa bé là của Giang Ngọc Đoạt, vẫn là huyết mạch nhà họ Phó. Nước phù sa không chảy ruộng ngoài, anh thích gì chứ? Khi anh đối xử tốt với tôi trước mặt Ôn Nhiên, sao không quan tâm sống chết của cậu ấy? Giờ còn có mặt mũi chất vấn tôi. Anh và tôi chẳng khác gì nhau, Phó Diễn Châu. Em nói đúng. Tôi không chung thủy với em, bởi vì từ đầu đến cuối tôi chưa từng yêu em. Tôi không chung thủy với Ôn Nhiên. Điều này tôi nợ cậu ấy. Tôi sẽ dùng cả đời để bù đắp. Nhưng ngay từ đầu em đã biết, đứa bé không phải của tôi. Vẫn giấu tôi lâu như vậy, chuyển vào nhà tôi, dùng người của tôi, tiêu tiền của tôi, coi tôi là kẻ ngu. Còn nhân lúc tôi không có mặt hành hạ Ôn Nhiên. Sở Linh, tôi cho em 3 ngày chuyển đi. Đi đâu tôi không quan tâm. Tiền nuôi con, em hãy tìm đúng người cần tìm. Kể từ hôm nay, giữa em và tôi không còn bất kỳ quan hệ nào. Nếu tôi còn phát hiện em đến gần Ôn Nhiên một bước, ôi, anh Diễn Châu, gió nào đưa anh tới đây? Anh điên rồi sao? Đứa bé trong bụng Sở Linh là của cậu. Cậu chẳng những biết đứa bé là của mình, còn để cô ấy đến lừa tôi. Ngay từ đầu cậu đã biết quan hệ giữa cậu và tôi. Đúng, là của tôi. Dựa vào đâu anh là người thừa kế nhà họ Phó, còn tôi chỉ có thể sống trong bóng tối. Anh xem, nói cho cùng chúng ta vẫn là người một nhà. Kể từ hôm nay, toàn bộ chức quyền của cậu trong tập đoàn Phó Thị đều bị thu hồi. Dự án, tài nguyên và quan hệ đứng tên cậu. Một thứ cũng không để lại. Tôi cho cậu 1 tháng rời khỏi thủ đô. Sau 1 tháng, nếu cậu vẫn còn ở đây, tôi sẽ khiến cậu ngay cả vé máy bay cũng không mua nổi. Nhiên Nhiên, cứu em trai con với. Nó nợ người ta 20 triệu tệ tiền cờ bạc, không trả sẽ bị chặt tay chặt chân. Con là phó phu nhân, chắc chắn lấy ra được khoản tiền này, đúng không? Thím cầu xin con. 20 triệu. Lần trước là 8 triệu. Mọi người cho rằng tiền của nhà họ Phó là gió lớn thổi tới sao? Đứa trẻ này sao lại nhẫn tâm như vậy? Cha mẹ con mất sớm, là chú thím nuôi con lớn. Bây giờ con bay lên cành cao hóa phượng hoàng, ngay cả sống chết của em trai cũng mặc kệ. Thím, mọi người nuôi tôi 8 năm. Trong 8 năm đó, tôi ở ngoài ban công, mùa đông bị nứt ra, hơn 1 tháng vẫn không lành. Căn nhà cha mẹ để lại bị mọi người cho thuê. 1 đồng tiền thuê cũng không đến tay tôi, ngay cả chiếc vòng ngọc mẹ để lại, sau khi thím lấy đi cũng chưa từng trả. Còn 10 triệu tệ thì sao? Tiền sính lễ nhà họ Phó đưa, mọi người không cho tôi 1 đồng, đều lấy mua xe thể thao và nhà lớn cho Ôn Tử Hào. Bây giờ xe đã đâm nát, nhà cũng thế chấp, lại đến tìm tôi đòi tiền trả nợ cờ bạc. Tôi không phải máy rút tiền của mọi người. Đồ vong ân bội nghĩa, đồ bất hiếu. Biết vậy năm xưa nên đưa mày vào trại trẻ mồ côi. Dừng tay. Hai vị, lần trước đến đòi tôi 8 triệu, lần này lại đòi 20 triệu. Hai người cho rằng Ôn Nhiên không có người nhà nên có thể tùy tiện bắt nạt sao? Nợ cờ bạc của con trai hai người, hắn tự trả. Chuyện hai người chiếm đoạt di sản của cha mẹ Ôn Nhiên, tôi đã bảo luật sư lập hồ sơ khởi kiện. Hành vi vừa rồi động tay với phu nhân của tôi đã được camera ghi lại toàn bộ, cộng thêm bản ghi âm tống tiền lần trước, nhân chứng, vật chứng và camera đều đầy đủ. Tôi có thể báo cảnh sát bất cứ lúc nào. Bây giờ, hai người có 30 giây cút khỏi phòng bệnh của phu nhân tôi. Sau này không được đến gần cậu ấy nửa bước. Nếu còn để tôi thấy hai người xuất hiện trước mặt cậu ấy, nợ cờ bạc tự mình trả. Những gì trước đây hai người đã làm với phu nhân tôi sẽ từng việc trả lại đầy đủ. Mời đi lối này. Vừa rồi cảm ơn anh. Ôn Nhiên, chuyện trước kia đều qua rồi, xin lỗi.
Trước đây tôi biết bọn họ vô liêm sỉ như vậy, nhưng không giúp cậu. Trước đây tôi tưởng gả cho anh sẽ có một gia đình ấm áp, sau đó mới phát hiện không phải như vậy. Chuyện trước kia tôi không muốn tính toán nữa, anh cũng không nợ tôi gì. Bây giờ tôi chỉ muốn yên ổn sinh đứa bé ra. Bát canh này nguội rồi, tôi bảo chú Chu hâm lại. Cảm ơn chú Chu. Cảm ơn anh, Phó Diễn Châu. Phu nhân, đồ đạc đã thu dọn xong. Nhị tiểu thư 2 ngày nữa sẽ về. Tối qua còn đặc biệt gọi điện hỏi tình hình sức khỏe của ngài. Tôi đâu phải đến thăm anh. Anh làm gì vậy? Tôi tự đi được. Thẩm Thời Tinh nói anh không được mệt. Ôn Nhiên, chúc mừng xuất viện. Những bông cúc nhỏ này do tôi tự trồng trong sân hiệu sách. Tôi nghĩ có lẽ cậu sẽ thích. Hoa cúc có quá nhiều phấn, cậu ấy ngửi sẽ dễ hắt hơi. Tấm lòng của anh Cố chúng tôi xin nhận. Nhiên Nhiên hôm nay vừa xuất viện đã mệt rồi, không tiện tiếp khách. Hôm khác hẹn lại. Anh Cố đừng để bụng. Tiên sinh nhà chúng tôi chỉ cứng miệng thôi. Hoa tôi sẽ thay phu nhân nhận, sau đó nhất định đặt trong phòng ngài ấy. Không sao, để cậu ấy nghỉ ngơi cho tốt. Anh thở dài gì vậy? Không có gì. Tối nay xử lý sạch sẽ. Tiên sinh, ông cụ tới rồi. Con định động vào Giang Ngọc Đoạt. Các người là ai? Thả tôi ra. Kẻ lừa tôi không giữ lại. Ta biết những gì nó làm không thể tha thứ. Nhưng dù sao nó cũng là em trai con. Em trai. Lúc nó cấu kết với Sở Linh lừa tôi, nó có từng nghĩ tôi là anh trai không? Lúc nó sỉ nhục và làm hại Ôn Nhiên, có từng nhớ đến chút tình anh em nào không? Phó Diễn Châu đã đồng ý cho tôi đi. Anh ấy nói sẽ để tôi rời khỏi thủ đô. Các người không thể làm vậy. Thả tôi ra, tôi có thể cho các người tiền. Bao nhiêu cũng được. Diễn Châu, mẹ con mất sớm. Ta biết ta có lỗi với bà ấy. Mẹ của Giang Ngọc Đoạt là sai lầm của ta, nhưng đứa trẻ không có lỗi. Ta đã gần đất xa trời. Không cầu con tha thứ, chỉ xin con giữ cho nó một mạng. Ta sẽ cho người đưa nó ra nước ngoài, quản thúc nghiêm ngặt. Cả đời này nó sẽ không còn khả năng làm hại bất kỳ ai. Chuyện Sở Linh con không cần quản, ta sẽ cho người xử lý. Đứa bé trong bụng nó dù sao cũng là huyết mạch nhà họ Phó. Ta sẽ sắp xếp để nó sinh đứa bé ra, sau đó rời đi. Đứa bé ở lại nhà họ Phó, không còn liên quan gì đến nó. Trang sức, nhà cửa đứng tên nó. Tất cả những thứ trước đây ta cho, đều thu hồi. Một thứ cũng không để lại. Đồ của con, Phó Diễn Châu, sẽ không để nó mang đi một đồng. Ngoài Giang Ngọc Đoạt, bên ngoài còn mấy người, ông có bao nhiêu đứa con? Hôm nay nói hết cho tôi không muốn sau này lại xuất hiện thêm một người chỉ vào mặt tôi nói hắn cũng là huyết mạch nhà họ Phó. Những người này không ai được đụng đến sản nghiệp nhà họ Phó. Ta nợ con, cũng nợ mẹ con, cả đời này không trả hết. Mấy khóm dành mẹ con thích nhất khi còn sống, ta vẫn cho người chăm sóc kỹ, chưa từng động đến. Sau này chuyện của nhà họ Phó, con quyết định. Khoan đã, tôi muốn gặp ông cụ. Cho tôi gọi cho ông ấy cuộc cuối. Xin các người, để ông ấy biết tôi chết thế nào. Cho tôi gặp cha tôi. Cô Sở, toàn bộ bất động sản, xe và trang sức đã được thu hồi theo pháp luật. Mời cô chuyển đi trong vòng 3 ngày. Ông cụ, ý của ông cụ là đứa bé ở lại, cô rời đi. Chỗ ở đã được sắp xếp, sau khi sinh lập tức rời khỏi nhà họ Phó. Em đến thật không đúng lúc. Cảm ơn chú Chu. Anh, những chuyện trước kia anh làm với chị dâu, nếu đặt trong tiểu thuyết anh chính là nam chính trong Lò Hỏa Táng Truy Thê. Lò hỏa táng nghĩa là dù anh bị thiêu thành tro, người ta chưa chắc đã cần anh.
Chú Chu đặt tập thơ lên giá sách phòng khách. Macaroni chú và chị Nhu chia nhau ăn. Hoa hành dành đặt trên bàn trà tầng dưới là được. Phó Diễn Châu, đợi đứa bé sinh ra, chúng ta đi làm thủ tục ly hôn nhé. Được không? Tiên sinh, giáo sư Thẩm gọi điện, bảo ngài gọi lại để bàn phương án khám thai tuần sau của phu nhân. Về chuyện ly hôn, tôi đã nhờ bác sĩ Thẩm tư vấn phẫu thuật phục hồi tuyến thể sau khi xóa rối. Cậu nếm thử cá vượt hấp này. Chú Chu mới học cách làm, nghe nói tốt cho sự phát triển não của thai nhi. Cậu ăn nhiều một chút, sau khi Nhiệm Nhiệm sinh ra tôi có thể thuê nhà ở gần đây. Khóm Rành Rành năm nay hình như nở đẹp hơn năm ngoái. Chú Chu nói có lẽ vì bón phân đúng cách. Cậu thấy sao? Cha con không muốn ly hôn. Trong ánh hoàng hôn nhạt, đóa hoa ấy bước về phía tôi. Chị dâu muốn ly hôn với anh. Anh không muốn ly hôn. Anh lúc trước làm những chuyện khốn nạn ấy, sao không nghĩ đến ngày hôm nay? Chị dâu là người có thể nhẫn nhịn đến cả anh ấy cũng không cần. Anh tự nghĩ xem mình quá đáng đến mức nào. Em không giúp anh đâu, không theo đuổi lại được thì cứ chờ cô độc đến già. Cha con trước đây không như vậy. Trước đây anh ấy lười nói thêm với mẹ một câu, bây giờ lại lén đổi thẻ đánh dấu sách của mẹ. Lén đổi thì thôi, còn vẽ xấu như vậy. Chị dâu, gần đây anh em thay đổi khá nhiều. Trước kia anh ấy chưa từng bước vào bếp, bây giờ còn biết nấu canh cho anh. Dù nấu không ngon lắm, anh ấy cứng miệng kinh khủng, không chịu nói gì. Không phải anh ấy không quan tâm anh, mà trước kia quá khốn nạn, bây giờ muốn sửa nhưng không biết sửa thế nào. Chị dâu, sao anh bóc kỹ vậy? Thói quen từ nhỏ. Thím tôi thích ăn quýt, nhưng chê gân trắng đắng, lần nào cũng bắt tôi bóc sạch. Cha, Ôn Nhiên, ta đến thăm con. Gần đây sức khỏe khá hơn chưa? Ôn Nhiên, cha mẹ con mất khi con bao nhiêu tuổi? 7 tuổi, tai nạn xe. Trên đường đến trường mẫu giáo đón con, một chiếc xe tải phía đối diện vượt đèn đỏ. Bảy tuổi, tai nạn xe. Trên đường đến trường mẫu giáo đón con, một chiếc xe tải phía đối diện vượt đèn đỏ. Nhiên Nhiên, bánh nhiên nhỏ của mẹ. Sau này mẹ dạy con chơi đàn piano nhé. Cha mẹ con xảy ra chút chuyện, hôm nay có lẽ không tới được. Đừng khóc, mất mặt. Trong nhà không đủ phòng, mày tạm ở đây. Em trai mày không uống nữa, mày uống đi. Bên kia có cơm thừa, đừng lãng phí. Mày qua đó ăn đi. Ôn Nhiên, con sao vậy? Không sao. Con đang làm gì vậy? Ôn Nhiên, nghe lời. Trẻ con giữ vòng ngọc làm gì? Lỡ làm mất thì sao? Đây là phỉ thúy, làm vỡ thì sao? Thím giữ giúp con, đợi con lớn sẽ trả. Đúng đấy. Thím, đó là thứ mẹ để lại cho con. Biết rồi, có ai lấy của mày đâu, mau ngủ đi. Nhóc con, cháu đói không? Món đó của vị khách trước có việc gấp nên bỏ đi, chưa động đũa, sạch lắm. Nếu cháu không chê thì cầm ăn đi. Cảm ơn bác, vậy cháu ăn. Ôn Nhiên, gia đình em có khó khăn gì không? Mỗi ngày tan làm cô đều đi con đường này, lần nào cũng thấy em nhặt chai trên phố. Em nói thật với cô đi. Không có, nhà em rất ổn. Cô không hỏi nữa. Em có muốn về nhà cô không? Nhà cô có một phòng trống, lại gần trường. Ăn cơm thì ăn cùng cô. Thành tích của em tốt như vậy, không đi học thì đáng tiếc quá. Cô chăm sóc em, đến khi tốt nghiệp cấp 3. Em không cần trả bất cứ thứ gì. Cô ơi, cô nói thật sao?
Cô nấu thừa một phần, ăn không hết. Ôn Nhiên, em giúp cô ăn nhé. Cảm ơn cô. Alo. Người mặc sơ mi xanh kia không tệ, tôi muốn cậu ấy. Là tổng giám đốc Phó. Nhiên Nhiên, nhà họ Phó là một trong những hào môn đứng đầu thủ đô. Gả vào đó là thần thiếu phu nhân. Chẳng phải con luôn muốn rời khỏi chú thím sao? Anh ấy có tiền như vậy, liệu có nhìn chúng con không? Con muốn gặp anh ấy rồi mới quyết định. Anh Phó. Không sao. Ít nhất cũng rời được chú thím. Ít nhất có một gia đình mới. Chắc sẽ không tệ hơn trước. Đã đánh dấu xong. Sau này đến kỳ phát tình thì tự giải quyết. Không có việc gì thì đừng đến làm phiền tôi. Được, cảm ơn. Vừa rửa xong, cậu nếm thử. Cảm ơn. Tiên sinh, thẻ đánh dấu sách đó là ngài đến trung tâm thương mại chọn rất lâu mới mua được, đúng không? Sau khi về còn ở trong phòng sách, nhìn đóa hoa ấy rất lâu. Cảm ơn chú Chu. Cảm ơn. Tôi đỡ ngài vào tắm, sàn trơn. Không cần, tôi tự làm được. Cảm ơn chú Chu. Tôi mong cậu đừng nói cảm ơn với tôi nữa. Đối với tôi có thể khác người khác. Anh lại lén nhìn chị dâu à? Anh xuống nói với anh ấy một câu đi. Anh không biết nói gì. Anh mua cherry cho cậu ấy nói cảm ơn. Anh pha nước mật ong, cậu ấy cũng nói cảm ơn. Anh không biết sốt của cậu ấy thích gì. Anh mua đủ loại quà cho cậu ấy, đó là thứ anh thích. Không phải thứ cậu ấy thích. Cậu ấy thích cẩn thận cất giữ mọi điều tốt người khác dành cho mình. Anh tưởng cậu ấy trời sinh cam chịu sao? Không phải. Từ nhỏ cậu ấy đã quen bị bắt nạt, không biết phải phản kháng thế nào. Từ bé đến lớn, không ai từng nói với cậu ấy rằng bản thân cậu ấy cũng có thể được người khác nâng niu. Anh biết vì sao chị dâu không làm ầm lên không? Không phải vì tính tình anh ấy tốt, mà vì bị anh bỏ lại quá nhiều lần. Mỗi lần anh ấy luôn là người bị bỏ lại. Anh ấy hết lần này đến lần khác bị bỏ rơi, cha mẹ, chú thím, rồi cả anh. Mỗi lần đều tự mình đứng dậy, lau sạch nước mắt, sau đó nói không sao, với đến làm tổn thương mình. Chị dâu từng thích anh. Ngay từ lần đầu anh đối xử tốt với anh ấy một chút. Bây giờ anh ấy muốn ly hôn cũng là thật, nhưng anh ấy vẫn đang chờ. Không phải chờ anh yêu mình, mà vì quá mệt. Mệt đến mức ngay cả sức lực ly hôn cũng không còn. Bây giờ anh ấy không cười với anh nữa, không phải vì hận anh, mà vì sợ rồi. Anh ấy sợ sự dịu dàng của anh chỉ thoáng qua, sợ mình lại cười với anh một lần, lại tin anh một lần, rồi anh lại bỏ rơi anh ấy. Anh ấy không dám tin nữa, không phải không tin anh, mà là không tin chính mình. Không tin mình có thể giữ được bất kỳ ai. Ngôi thai vẫn là ngôi mông, nhau tiền đạo bám mép. Nền tảng cơ thể của cậu quá kém. Mỗi ngày cuối thai kỳ đều có biến số. Tôi đề nghị mổ lấy thai đúng ngày đủ 37 tuần. Không thể chờ thêm, không thể chờ thêm một tuần sao? Tôi muốn để con ở trong bụng thêm một chút. Tôi không muốn đợi đến khi xảy ra vấn đề mới phẫu thuật. Đến lúc đó, nguy cơ sẽ tăng gấp nhiều lần. Vậy nghe theo bác sĩ, đủ 37 tuần sẽ mổ. Đừng sợ, tôi ở bên cậu.